Ba phiên bản Switch trên con Star 75 khác nhau như thế nào? Đầu tiên thì là phiên bản cao cấp nhất, sử dụng switch thanh vân linear 5 pin và có bóng LED màu cực đẹp cho âm khá nổ. Và tiếp theo là phiên bản rẻ nhất, sử dụng switch KTT sữa dừa, âm trầm nhất. Và cuối cùng là phiên bản switch đỏ tía, âm thì to hơn sữa dừa một chút, lắp trên con phím màu tím thì rất là phù hợp cho các bạn nữ nha.